Ở đây là mình có nửa ký lòng non ha, 100g nghệ, một chén muối. Để lát nữa mình rửa lòng, một muỗng ớt bột, 50g hành và tỏi, một trái chanh cũng để mình rửa lòng nhá. Hè là 150g hè, một trái ớt sừng, 2 trái ớt cay, cuối cùng là nửa ký bún. Đầu tiên mình sơ chế lòng ha. Bây giờ đây mình có 2 muỗng canh muối thì mình cho một nửa nhé. Cái tiếp là mình bắt một miếng chanh. Bắt đầu là mình lấy vào tay mình xa, để tay mình xa muối. Mình xa muối với chanh vô để cho cái lòng của mình không hôi ha, mà trắng cái lòng của mình nha. Hai cái tay mình vò qua vò về cho mình xả cái muối á. Chanh với muối là làm cho sạch mọi thứ ha của mình ha. Rồi bây giờ mình rửa một nước trước ha. Rồi mình bỏ vào đây ha. Rồi bắt đầu mình đổ nước đi nha. Mình lại cho vào đây lại. Xong còn muối đây mình cho hết luôn ha. Rồi bắt đầu mình vắt chanh vào đây. Rồi bắt đầu mình xả tiếp. Rồi mình đổ nước vào đây mình xả ha. Rồi mình bỏ vào đây là mình lại đổ nước đây đi ha. Mình xả cho được 3-4 lần ha, để cho cái lòng mình trống, mình trắng sạch luôn. Xong mình đổ nước đi. Mình lại tiếp tục xả tiếp nha. Rồi. Đấy, một cái miếng bên là tùng luôn. Ở đây. Bây giờ mình cắt mấy cái rẹo này đi ha. Mấy cái rẹo này. Bây giờ mình bắt một cái nồi ha. Mình đổ một lượng nước sôi ít như vậy nè. Bây giờ mình cho 2 muỗng canh nước mắm vô đây, để mình trùng cái lòng á, để cho lòng nó không hôi á. Rồi bắt đầu mình cho lòng vô ha. Rồi mình trùng thì mình trở mặt lại ha. Mình chỉ trùng thôi chứ không phải là mình luộc nhá. Nhưng mà mình cũng để cho nó sôi được 1 phút nhá. Đó, khi bắt đầu sôi là mình cho 1 phút để cho cái lòng mình thấm một cái nước mắm, chứ cái lòng mình không hôi á, hết hôi đó ha. Đó, mình làm rất là sạch sẽ mọi người. Khi mà mình cho vô mà sôi lại 1 phút rồi thì mình gắp ra nhá. Bây giờ trong lúc mình chờ đợi lòng nguội để mình cắt thì mình cắt hành, tỏi, hè, ớt, nghệ để mình làm sẵn sàng hết nhá. Rồi, đầu tiên là mình cắt tỏi này. Tiếp đến mình bắp hành luôn nha. Rồi mình bỏ góc đây ha. Cắt cái tụt này đi ha. Bây giờ mình cắt ra làm 3. Mình cắt sợi ha.
tiếp là mình cắt hẹ. Thường cái gốc hẹ này cứng á là mình cho riêng ra ha, để lát nữa có chi mình xào trước nha. Còn bây giờ mình cắt ngắn ha, mình cắt chừng 3 phân nha. Cuối cùng là mình giả nghệ, thay vì mình cho vào cối mình giả hoặc là mình băm, nhưng mà đây là mình muốn làm cho tiền mà sạch sẽ thì mình cho vào cái bao này ha, cho vào bao này để mình giả. Lúc mình giả xong mình cho vào dĩa và chén mình xào là không có dính cối này, không có dính chén này, không có dính thớt băm gì hết nha. Đó, mình giả từ từ thôi, rất là mình mọi người thấy không? Đó, tiền lời cho mình ghê. Tiếp đến là lông của mình luộc, mình rửa sạch rồi ha. Mình cắt từ một miếng chừng 1,5 á. Lúc mình xào mình nhái ăn dễ ăn, vừa miệng mình dễ ăn hơn ha. Từ 1,5 cho tới 2 phân thôi. Nêm một nào vào đây ha. 1 muỗng cà phê đường nhé, 2 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng ớt bột, nửa tỏi băm, nửa hành băm, nghệ, 1/2 nghệ ha, trộn vào đây luôn. Mình trộn nghệ vào đây để cho cái nghệ mình thấm vào trong cái lông á, vừa khử cái mùi lông của mình rồi, thơm rồi mà cái nghệ thấm vào trong cái lông ăn ngon lắm. Nửa muỗng tiêu. Bây giờ mình trộn ha, trộn đều để mình ướp ha. Mình ướp trong vòng 20 phút nha. Đấy, mình trộn cho đều đồ màu cho thấm vào đây ha. Xong mình để chừng 20 phút là mình xào được rồi. Mình bắt một cái chảo ha, mình đổ chừng 2 muỗng canh dầu ăn, xong mình để cho dầu nóng này. Rồi bắt đầu mình cho mỡ hành với tỏi để hết luôn ha. Hành với tỏi còn lại mình cho hết luôn nha. Rồi khi hành với tỏi thơm mình cho nghệ vào hết luôn. Còn cái gì còn lại mình cho vào hết. Hành với tỏi với nghệ thơm rồi. Sau khi lâu mình ướp được 20 phút rồi thì cho vô xào ha. Mình cho vô thì mình đảo đều ha. Xào được một lúc rồi á, thì mình muốn cho lòng mình chín cho kỹ á, cho chắc ăn thì mình cho lên một lượng nước chừng gốc chén nước nhé. Bắt đầu mình xào lên cho lòng mình cho thấm, vừa thấm mà vừa chín đều ha. Rồi mình đổ nước vào rồi thì lúc đó lòng mình chín rồi ha. Bắt đầu mình giảm lửa bớt chút xíu nha. Tiếp là mình cho mấy cái gốc hẹ. Đây, hồi nãy mình để thì riêng mấy gốc hẹ đây đây. Bây giờ mình cho vào đây. Mình xào lần luôn cho chín gốc hẹ nữa nha. Đó, mấy gốc hẹ xào trước đi. Tí xíu bắt đầu mình đảo đều mình mới cho hẹ vô. Tăng lửa lên. Mình cho thêm nửa muỗng canh đường nữa ha. Bắt đầu mình nêm thêm một chút bột nêm nữa. Rồi bắt đầu mình cho hẹ vô nha. Khi mình cho hẹ vô mình trộn cho đều, xong cuối cùng là mình cho bún nha. Mình còn tí xíu ớt bột đây mình cho hết luôn. Ớt mình băm sẵn mình cho luôn. Nghề bún xào lòng này của người Trung thì mình phải ăn cho cay thì mình ngon nha mọi người. Rồi cuối cùng là mình cho bún vào đây ha. Rồi mình cho bún vào đây mình xào luôn.
Khi mình giảm lửa bớt để mình trộn cái bún mình cho đều đã ha. Mình lửa lớn quá là cái bún của mình trộn không đều, mình bị nóng quá. Giảm lửa bớt ha. Ở đây mình có mấy giấy ớt này, mình cho vào đây một nửa thôi, còn nửa để lát mình trưng bày lên cho đẹp nhá. Thơm quá, thơm mùi nghệ này, mùi hè này. Đó, mọi người nhìn thấy ngon không? Bún nghệ sao lòng của mình vậy là xong rồi ha. Bây giờ mình múc ra ngoài dĩa, mình mời mọi người cùng ăn với mình nha.